Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với số thứ 12 của Tài chính quốc tế cuối tuần. Số tuần này cũng chính là số khép lại cho tuần 18 cho đến 25 tháng 4 và mở ra những dự báo cũng như là lưu ý cho tuần mới từ 26 tháng 4 cho đến mùng 2 tháng 5. Và tuần này chúng ta lại cùng đồng hành cùng ông Trần Khắc Minh, nhà tư vấn đầu tư tài chính độc lập. Thưa ông Trần Khắc Minh, trong tuần vừa qua còn những diễn biến đáng lưu ý nào đã diễn ra trên thị trường tài chính thế giới ạ? Trong tuần vừa qua, thị trường có một số diễn biến chúng ta cần lưu ý như sau. Thứ nhất là thị trường chứng khoán Mỹ đã có 2 phiên điều chỉnh khá mạnh do bị ảnh hưởng tâm lý bởi tin rằng chính quyền của Tổng thống Biden có khả năng sẽ tăng thuế thu nhập lên gần gấp đôi đối với cả các nhà đầu tư có lợi nhuận cao trong vòng hơn một năm trong các tài sản mà đã nắm giữ hơn một năm. Nhưng sau đó thị trường bình tĩnh lại và tính toán về rủi ro thì cho rằng rủi ro về thuế là không lớn, cho nên là các nhà đầu tư lại yên tâm. Chúng ta được chứng kiến phiên cuối tuần thị trường chứng khoán Mỹ lên mạnh, đặc biệt chỉ số S&P 500 được coi là chỉ số đại diện cho thị trường chứng khoán Mỹ lại có một thời điểm đã vượt qua đỉnh cũ gần đây, hay còn gọi là tạo một đỉnh all time high, đỉnh cao mới mọi thời đại trước khi điều chỉnh xuống vào cuối phiên. Chúng ta thấy rằng thị trường chứng khoán Mỹ hiện nay tâm lý vẫn rất là bullish, hay còn gọi là tâm lý vẫn đang nghiêng về khả năng là vẫn tăng trưởng tốt, chưa có vấn đề gì quá nghiêm trọng để mà giới đầu tư thi nhau bàn thảo. Theo cách nhìn của ông về tiền số mã hóa cryptocurrency thì phải chăng như ông đã ám chỉ ở những số trước đó nó đã vỡ bong bóng ạ? Thị trường có những biến động mà đáng lưu ý khác, đó là thị trường tiền mã hóa cryptocurrency mà điển hình là Bitcoin. Thì chúng ta thấy rằng là sau khi Bitcoin vượt qua mức 64.000 đô la Mỹ một coin thì đều đi xuống rất mạnh, hay còn gọi là bán tháo. Hiện tại thì giá Bitcoin đã có lúc xuống đến dưới 48.000. Chúng ta được biết rằng có 2 tin đồn làm cho thị trường crypto chao đảo. Tin thứ nhất là vùng Tân Cương của Trung Quốc bị mất điện diện rộng. Chúng ta nên nhớ rằng vùng khu vực Tân Cương của Trung Quốc là nơi đặt rất nhiều công ty mining, tức là công ty đào tiền Bitcoin rất là lớn. Ngoài Bitcoin thì còn có một số đồng tiền khác, ví dụ như là ETH cũng được khai thác quy mô lớn ở khu vực Tân Cương. Tin đồn thứ hai thì có vẻ nghiêm trọng hơn, đó là chính phủ Mỹ đã có là động tác là bắt đầu điều tra một số tổ chức cũng như là công ty lớn có dấu hiệu tẩy tiền thông qua đồng tiền số. Thì như số trước tôi có nói là sự kiện sàn Coinbase niêm yết nó có nhiều ý nghĩa, trong đó có một ý nghĩa đó là được niêm yết trên một sàn tập trung lớn của Mỹ thì cũng phải tuân thủ các luật lệ về vấn đề công khai. Nó lại đưa đến một vấn đề khác, đó là nếu công khai thì những khoản tiền có thể bị coi là tẩy tiền sẽ lộ ra. Và tin đồn này chưa được chứng thực nhưng không phải là không có lý. Nó làm cho đồng Bitcoin lao dốc cũng như tất cả các đồng tiền số khác cùng lao dốc. Và tôi cho rằng nếu kết luận là bong bóng crypto đã nổ thì chưa đủ bằng chứng, hay còn gọi là chưa đủ cái diễn biến để mà có thể kết luận như thế. Nhưng chúng ta cũng cần lưu ý rằng nếu đồng Bitcoin bị xuống dưới mức 40.000 thì rất có thể sẽ còn xuống sâu nữa. Thị trường hàng hóa với vàng và crude oil hiện đang nhận được nhiều sự chú ý. Thưa ông, theo ông thì các nhà đầu tư cần lưu ý gì với hai thị trường này? Thị trường hàng hóa thì rất là đa dạng. Tuy nhiên là có hai mặt hàng được sự quan tâm rất đông đảo của thị trường, đó là vàng và dầu thô. Trong tuần qua, vàng sau khi mà vượt qua mức kỹ thuật quan trọng 1765 thì tiếp tục đi lên đến gần mức 1.800.
đô la Mỹ một ounce thì có điều chỉnh đi xuống trong mấy ngày cuối tuần. Tuy nhiên, tôi đánh giá rằng trong trường hợp giá vàng điều chỉnh không quá mức 1.760 đô một ounce thì khả năng vẫn có xu hướng đi lên vùng 1.820 đến 1.850 hoặc cao hơn. Vậy chúng ta tiếp tục quan sát trong tuần tiếp theo. Dầu thô thì sau khi vượt qua vùng sideways là từ 58 đến 62 đô một thùng thì chúng ta chứng kiến là giá dầu đã có thời điểm lại quay lại 60 đô một thùng. Nhưng trong phiên cuối tuần thì giá dầu thô lại vượt lên trên mức 62 đô một thùng. Chúng ta tiếp tục để ý rằng giá dầu trong ngắn hạn vẫn đang hướng về mức 65.3 trên 65.55 đô một thùng hoặc cao hơn. Trong trung hạn, view hay còn gọi là tầm nhìn trung hạn của giá dầu vẫn cho thấy xu hướng là tăng giá. Các loại mặt hàng khác chúng ta cần lưu ý là kim loại cơ bản hoặc nông sản thì cũng chưa có biến động gì quá quan trọng để đánh giá cụ thể. Đây là cái nhìn của tôi về thị trường hàng hóa trong tuần vừa qua. Và tiếp theo sẽ là mục Q&A. Thưa ông Trần Khắc Minh, chương trình đã nhận được rất nhiều câu hỏi liên quan đến việc làm thế nào để trở thành một trader, cũng như là để trở thành một trader thì cần học hỏi những gì, như thế nào. Đây cũng là một câu hỏi, một thắc mắc được gửi đến từ rất nhiều quý vị khán giả. Vậy ông có thể giúp giải đáp thắc mắc này một cách khái quát nhất không ạ? Để trả lời ngắn gọn câu hỏi này, theo ý kiến của tôi, nếu các bạn muốn trở thành một trader chuyên nghiệp, cần trang bị cho mình những kiến thức cơ bản nhất về phân tích cơ bản, phân tích kỹ thuật và rèn luyện tâm lý giao dịch. Đấy là 3 mặt rất quan trọng để có thể trưởng thành, trở thành một trader chuyên nghiệp. Ngoài ra, cần học hỏi những gì qua sách vở thì câu hỏi này là rất là rộng, bởi vì rất nhiều sách cần học. Ví dụ như sách của phân tích cơ bản cũng rất nhiều, sách của phân tích kỹ thuật cũng không thiếu, và sách về tâm lý giao dịch thì cũng rất là nhiều. Các bạn có thể tham khảo trên mạng Internet qua các hệ thống tìm kiếm, lọc và tự đọc. Tuy nhiên, cần lưu ý một vấn đề là không phải đọc nhiều mà trở thành giỏi, mà các bạn cần phải học hỏi kinh nghiệm của những người đi trước, hoặc tốt nhất là hãy lựa chọn cho mình một người thầy thực sự. Vâng, như vậy nghĩa là có 3 lĩnh vực cần lưu ý nhất, đấy chính là phân tích cơ bản, phân tích kỹ thuật và cần trau dồi rèn luyện tâm lý khi giao dịch. Đây cũng là một trong những yếu tố rất quan trọng cho việc giao dịch thành công. Và thêm nữa là cần học hỏi kinh nghiệm của những người đi trước, cũng như là tốt nhất được chọn cho mình một người thầy thật sự. Đây quả thật là một lời khuyên rất là hữu ích dành cho các quý vị khán giả. Và xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã dành thời gian chia sẻ những đánh giá cũng như là phân tích trong số tuần này. Chương trình xin khép lại tại đây. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị và các bạn đã cùng chú ý đón xem. Quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi quay trở lại chương trình vào sáng thứ 2 tuần sau để chúng ta cùng tổng hợp cũng như là phân tích những xu hướng tiếp theo của thị trường thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả, để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.